Long Beach để chuẩn bị lên chuyến tàu cruise này để mình đi du lịch qua bên Mexico nha. Cái hành trình của mình là 7 ngày. Rồi bây giờ mình quay một vòng trước khi mình trở lại màn hình cho các bạn xem nha. Hứa hẹn một chuyến đi rất là thú vị. Mình sẽ cho các bạn xem những cái cảnh đẹp ở trên biển, trên tàu, cũng như là ở các điểm mà mình tới